chào bạn. Cuộc bầu cử tổng thống Đài Loan vừa kết thúc, không có điều đáng ngạc nhiên. Đảng Dân Tiến thắng lợi, Lại Thanh Đức trở thành tổng thống, Tiêu Mỹ Cẩm làm phó tổng thống. Tổ hợp như vậy thực sự phản ánh tình hình Đài Loan rất chuẩn. Lại Thanh Đức xuất thân ở Đài Bắc, tốt nghiệp từ trường Đại học Đài Loan, nhưng làm bác sĩ và tham gia chính trị ở Đài Nam. Đài Bắc là thủ đô, vốn là phạm vi thế lực của Quốc dân đảng, đại diện thế lực ngày tinh hoa đô thị mới phát triển sau những năm 1950. Và khi Đài Loan vẫn là một tỉnh của nhà Thanh, Đài Nam mới là thủ phủ, cho nên ở đây có gìn giữ nhiều danh gia vọng tộc của người bản xứ cũ. Nếu bạn có đi du lịch ở Đài Nam, có nhiều trường hợp sẽ nghe thấy người ta nói tiếng Đài Loan, tức là tương tự với tiếng Phúc Kiến mà không phải là nói tiếng Hoa. Mấy bạn chú ý khi mình nói người bản xứ Đài Loan là chỉ những người từ phương Nam Trung Quốc di cư đến Đài Loan rất sớm từ thế kỷ 16. Trước khi đó đã có một nhóm thổ dân sinh sống ở Đài Loan mấy nghìn năm rồi. Chỉ là họ vì thiếu tiếp xúc với văn hóa bên ngoài, cho nên văn hóa của họ không phát triển lắm. Sau đó bị Hán hóa hay là bị chính phủ, họ mới là người dân bản xứ chân chính ở Đài Loan. Nhưng bây giờ đã biến thành sắc tộc thiểu số ở Đài Loan rồi, giống như người Indian ở nước Mỹ. Ok, quay trở về nội dung chính. Lại Thanh Đức là người bản xứ Đài Loan, nhưng trưởng thành ở Đài Bắc, sau đó tham gia chính trị ở Đài Nam. Ông ấy là một kết hợp của thế lực bản xứ cũ và người tinh hoa đô thị mới. Còn Tiêu Mỹ Cẩm, bố của bà ấy là người bản xứ của Đài Nam, mẹ là người Mỹ. Bà ấy từng có làm đại diện Đài Loan tại nước Mỹ. Bà ấy là một kết hợp của thế lực bản xứ và người bảo hộ Mỹ. Nói đơn giản là tổ hợp tổng thống của Đài Loan có phản ánh rằng, và bây giờ thế lực bản xứ cũ đã thay thế và hấp thu người tinh hoa ngoại lai mà do Quốc dân đảng mang lại vào 80 năm trước. Trong tương lai sẽ càng ngày càng dựa vào sự bảo hộ của nước Mỹ. Có lẽ đối với nhiều người Việt, Đài Loan là một quốc gia rất xa lạ. Trung Quốc mới là nhà nước thân thiện hơn, tại vì có chia sẻ tương lai chung. Nhưng đối với Đài Loan, người Việt đã là giống du học sinh tốt nhất rồi. Bây giờ có 16.000 người Việt Nam du học ở Đài Loan. Ngày xưa giống tốt nhất là người Hoa Malaysia. Cũng có nhiều người Việt thông không với người Đài Loan. Có 100.000 vợ chồng người Việt. Bây giờ ở một số địa phương, quảng cáo bầu cử thậm chí có tiếng Việt xuất hiện. Chỉ là không chắc những người công lái Việt Đài sẽ gìn giữ đặc sắc Việt Nam hay sẽ hoàn toàn bị Đài Loan hóa, hay là họ sẽ có góp phần cho Việt Nam hay không. Tại sao mình nói Đài Loan hóa? Đối với nhiều người, Đài Loan là thuộc về văn hóa Trung Hoa. Nhưng mà Đài Loan cũng có một điều là trái ngược với văn hóa Trung Hoa. Bây giờ nhiều người Hoa thấy rằng Đài Loan là nguồn hải đăng dân chủ của xã hội người Hoa. Nhưng mà có một điều chớ chiêu là không phải là mỗi người Đài Loan đều thích người ta nói vậy. Tại vì đối với một số người Hoa hay là Hoa dân là một từ ngữ tiêu cực. Trên quan phổ chính trị của Đài Loan đại khái có thể phân ra thành 3 màu sắc. Đầu tiên là màu xanh dân, do Quốc dân đảng đại diện, họ có cảm nhận mình là thuộc về Trung Hoa dân tộc, tức là thấy mình là người Hoa, thấy Đài Loan và Trung Quốc nên thống nhất, tiếp tục sự thống nhất của văn minh Trung Hoa. Thứ hai là màu xanh lá, do Dân Tiến đảng đại diện, họ không có cảm nhận mình là thuộc về Trung Hoa dân tộc, họ hy vọng Đài Loan là một quốc gia chân chính được công nhận trên quốc tế, người Đài Loan nên là một dân tộc độc lập. Thứ ba là màu trắng, do Dân Chúng đảng đại diện, họ đại diện thế hệ trẻ, họ hy vọng rằng Đài Loan có thể thoát ra sự tranh cãi về độc lập hay thống nhất. Đài Loan nên có tư duy thực tế, nên từng lực duy trì tình hình sẵn có và tránh bị liên lụy bởi sự cạnh tranh giữa nước Mỹ và Trung Quốc. Ngày xưa ý tưởng chủ lưu của Đài Loan là phê màu xanh dân, nhưng mà sau đó vì dân chủ hóa, tư tưởng của người Đài Loan là đa dạng hơn, không thấy quốc gia và dân tộc là bằng nhau. Họ có thể tự nhận là người Hoa, nhưng không nhất định phải có xây dựng một quốc gia thống nhất với người Trung Quốc. Tuy nhiên, họ cũng biết rằng nếu Đài Loan độc lập thì chắc sẽ khiến Trung Quốc có danh nghĩa phát động chiến tranh. Họ tất nhiên không muốn chảy máu, vì vậy bây giờ phê màu trắng là ý tưởng chủ lưu, tức là duy trì tình hình sẵn có. Thế tại sao bây giờ không phải là Dân Chủ đảng mà là Dân Tiến đảng được bầu cử làm tổng thống? Tại vì Dân Tiến đảng của bây giờ cũng thay đổi rất nhiều rồi. Họ đã ít nói sự độc lập dân tộc. Cũng nhấn mạnh không có ai muốn có chiến tranh, tại vì nếu không nói vậy thì sẽ không thể tranh thủ được đại đa số phiếu bầu. Cho nên bây giờ trong phe màu xanh lá của Đài Loan thật ra cũng có thể phân ra thành hai đường lối chính trị. Một đường lối là chủ nhà cớ yếu, tức là kiên trì Đài Loan độc lập, Đài Loan không thuộc về Trung Hoa dân tộc, họ được gọi là đường lối đại độc, thái tú路线. Một đường lối khác là chủ nhà thỏa hiệp, tức là gìn giữ Đài Loan là một chính quyền độc lập, nhưng chấp nhận Đài Loan là thuộc về Trung Hoa dân tộc,
nếu Trung Quốc không chủ động đánh Đài Loan,